phiền não tan mây khói, ý lặng thân an miệng mỉm cười. Hơi thở nương chuông về chánh niệm, vườn tâm hoa tuệ nở xinh tươi. Tiếng chuông chùa từ lâu đã trở thành một phần của nguồn cội dân tộc. Nghe tiếng chuông, lòng mỗi ai đều cảm thấy thanh tịnh, an lạc, vô thường. Chuông là một pháp khí quan trọng trong chốn thiền môn. Tiếng chuông gợi mở tâm hồn trong sáng của tất cả chúng sinh. Tiếng chuông giúp ta trở về với chân tâm Phật tính vốn có của chính mình, xóa tan đi bao khổ đau phiền não của kiếp người, hướng về sự giác ngộ giải thoát. Tiếng chuông cũng giúp cho những tâm hồn nơi địa ngục được thoát khỏi những cảnh khổ cực hình mà siêu thoát về những cảnh giới an lành. Vì vậy, việc đúc đại hồng chung trong các chốn già lam mang một ý nghĩa vô cùng quan trọng. Trên tinh thần ấy, với mong muốn trang nghiêm thanh tịnh nơi cảnh Phật, chư tăng và Phật tử chùa Chè đã tổ chức lễ đúc đại hồng chung. Đây là một trong 3 việc làm rất thiết thực để lại phúc đức cho thế hệ mai sau, như tục ngữ vẫn nói. Làm chùa tô tượng đúc chuông, trong 3 việc ấy thập phương nên làm. Lễ hội đúc Đại Hồng Chung năm nay chính là cách người dân làng Vĩnh Khánh khẳng định tinh thần gắn bó trong đời sống văn hóa cộng đồng. Chùa Chè được xây dựng vào đời Lê Thanh Hưng đã có 400 năm lịch sử. Trải qua nhiều biến cố thăng trầm, những vết tích tàn phá của chiến tranh, chùa đã bị hư hoại nặng. Thế nhưng, bằng lòng hảo tâm đóng góp của Phật tử xa gần, chùa tới nay đã được xây dựng khang trang hơn. Ngôi chùa này thì là từ đời Lê Cảnh Hưng, cách đây hơn 400 năm lịch sử. Cái chùa Chè này thì gọi là trước kia là chùa Vĩnh Khánh, vua đi qua kinh hành thì bắt đầu vào nghỉ chân, thì dân thì cũng gọi là thưa thớt rồi, gọi là nghèo khổ thôi. Thế mới không có cái gì gọi thiết đãi vua thì mang gọi là có nước chè xanh để tiếp vua. Đấy, thì vua phong cho là chùa Chè. Bây giờ là gọi là chùa Chè Vĩnh Khánh. Thì cứ mỗi một năm là nhà chùa đã xây dựng một công trình tâm linh. Đấy, thì cũng đã được đưa vào được sử dụng. Thì 5 tháng trôi qua thì là cái dòng nước nó to, Thái Bình, sông Thái Bình nó chảy vào thì nó thành cái sông to là sông Đò Gồ. Thì vớt trục lên cái tấm bia này, bên văn hóa người ta mới bảo là cái bia này dịch ra là cái của chùa Vĩnh Khánh, thì là đưa tới nay để nhà chùa để mang về để phụ sự, để ghi nhận cái tấm lòng của các vị tiền bối đến nay. Và nhà chùa và nhân dân cùng phát nguyện đúc Đại Hồng Chung, quả chuông trọng tấn 5 tấn. Đấy, trọng tấn 5 tấn. Ngày hội đúc Đại Hồng Chung được chuẩn bị kỹ lưỡng trước đó. Những nguyên liệu được sắp sẵn sàng để đảm bảo chất lượng Đại Hồng Chung khi thực hiện. Người dân tham gia lễ hội quây quần bên nhau, chuẩn bị những món ăn vật Phật cúng dường Tam Bảo. Không khí thật đầm ấm, vun vầy. Có lẽ chỉ có những ngày hội như thế này đến mới lại thấy được cái chân tình làng nghĩa xóm, một nét đẹp văn hóa cộng đồng của người Việt được lưu giữ ngàn đời. Trong sắc đèn điện, dòng người đổ về tham gia lễ hội đông vui nhộn nhịp, ai nấy cũng đều phấn khởi nô nức, hòa chung trong niềm vui của toàn thể tăng ni Phật tử. Với những tiết mục văn nghệ đặc sắc của nhà hát chèo Hà Nội,
thực sự đã mang tới không khí tràn ngập niềm vui. Đại lễ đúc đại hồng chung không còn chỉ là một ngày đúc chuông thông thường, mà nó đã trở thành một ngày hội lớn của toàn thể người dân thôn Khánh Mậu, xã Thanh Thủy nói riêng và của người dân trong vùng nói chung. Tiếng trống, tiếng nhạc hòa quyện trong sắc màu lung linh của ánh đèn, khiến bức tranh quê của ngôi chùa làng hôm nay thắm tình đạo vị. Đã từ lâu, người dân làng Vĩnh Khánh, huyện Thanh Hà, Hải Dương mới có dịp tề tựu đông đủ trong không khí đầm ấm vui vẻ của một lễ hội làng. Đó là lễ hội đúc chuông, nhằm mừng chùa Chè, xã Vĩnh Khánh đúc đại hồng chung. Đối với những người dân nơi đây, lễ hội là dịp để họ gác lại những tất bật hối hả trong cuộc mưu sinh thường ngày. Họ, những người dân bản địa, khách thập phương, những người con xa quê từ khắp mọi miền của Tổ quốc trở về trong niềm hân hoan, được nhìn thấy quê hương ngày càng đổi thay, cùng chúc nhau những lời chúc chân tình, bình an, đoàn kết. Lễ hội đúc chuông cũng chính là khát vọng của nhân dân nhiều đời, nhằm khôi phục lại những giá trị cổ truyền của dân tộc, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn, mong muốn mưa thuận gió hòa, đời sống nhân dân ngày càng đoàn kết. Tất cả đã tạo cho ngôi làng rộng lớn thường ngày một không khí ngày hội nô nức, đông vui hiếm thấy. Chứng minh cho buổi lễ có Đại Đức Thích Thanh Hòa, đại diện Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Hải Dương, ông Dương Bảo Tuấn, Phó trưởng Ban Tôn giáo Chính phủ. Về phía cấp ủy, có đại diện ông Lê Văn Dũng, Phó Bí thư Trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Thanh Hà và đông đảo đồng bào và nhân dân Phật tử gần xa cũng về tham dự. Nhờ hồng ân tam bảo của gia hộ, được sự chấp thuận của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hải Dương, sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương, nhân dân, tín đồ Phật tử, đã phát tâm công đức đúc đại hồng chung trọng lượng 5 tấn để phục thờ và làm trang nghiêm cảnh vật cho nhân dân và du khách thập phương về chiêm bái, cầu nguyện phúc lành, đồng thời cầu nguyện quốc thái dân an. Trong mỗi chúng sanh luôn bị 108 trần lao phiền não quấy nhiễu. Chính vì vậy mà trong mỗi thời khóa hô chuông vang lên 108 tiếng, như đối trị lại những não phiền nghiệp chướng mà mỗi chúng sanh mắc phải, để cho hạt giống bồ đề và chất liệu yêu thương được vươn mình lớn dậy. Tiếng chuông không chỉ có giá trị giới hạn đối với người sống nơi cảnh giới nhân gian, mà còn vượt xa lên tới cảnh giới trời và thấu suốt vào tận chốn địa ngục khổ sở. Chuông đại hồng mới vọng, tiếng kệ sướng đã vang, trên vọng tới thiên đàng, dưới thông về địa phủ. Thì nhân danh cá nhân, chúng tôi cũng xin gửi lời tán thán công đức các quý vị, các gia đình, mạnh thường quân và đặc biệt là đồng bào, nhân dân, tín đồ Phật tử. Ngày hôm nay, dù chúng ta có nhiều hay có ít, nhưng chúng ta cũng đóng bè, tập phúc để xây dựng ngôi chùa Tổ đình Vĩnh Khánh của chúng ta ngày một trang nghiêm tố hào. Những tiết mục văn nghệ mang đậm vẻ đẹp truyền thống của người Việt như múa trống, hát chèo đã làm không khí ngày hội càng trở nên thân thuộc hơn với mọi người dân. Lễ hội đúc chuông trong tâm thức của những người cao tuổi xã Thanh Thủy trước đây đã khá lâu. Dù vậy, khi được hòa mình vào lễ hội đúc chuông năm nay, người dân vẫn cảm thấy vô cùng gần gũi, quen thuộc. Đại Đức Thích Thanh Định đi dưới dòng người, đón nhận những móc quà công đức bằng vàng bạc, trang sức để góp vào đại hồng chung thêm phần diệu âm. Theo quan niệm tín ngưỡng tâm linh về đúc chuông của người Việt, việc cho vàng bạc vào trong chuông như hóa phép để chuông được linh ứng, chuông sẽ kêu vang hơn, xa hơn. Khi ấy, không phải chỉ là chiếc chuông thông thường được đúc bởi những khối đồng tan chảy, mà là một đại hồng chung linh thiêng. Dòng người chứng kiến nghi lễ vẫn giữ được sự trang nghiêm thanh tịnh. Ai ai cũng chắp tay niệm Phật với lòng chí thành chí kính, hướng tới đại hồng chung. Ai cũng nguyện cầu khi quả chuông được đánh lên sẽ là một tiếng chuông trầm, ấm
vang xa đến hàng ngàn cõi, hàng nghìn đời, để ai nghe được cũng thức tỉnh và tìm đến với ánh sáng từ bi của đạo Phật. Nghe chuông phiền não tan mây khói, ý lặng thân an miệng mỉm cười, hơi thở nương chuông về chánh niệm, vườn tâm hoa tuệ nở xinh tươi. Từ những cái câu mà chế tác ban đầu cho đến mà hoàn thiện quả chuông đến ngày hôm nay mà đúc tại đây thì cả một quá trình. Thì bởi vì sao mà nếu nói mà phương pháp làm truyền thống thì là các cụ phải mất mấy năm mới xong một quả chuông này. Nhưng mà bây giờ chúng tôi cũng vẫn dựa trên cái cách làm truyền thống, có cải tiến một số kỹ thuật thì rút ngắn lại được thời gian, cũng phải là cả một quá trình. Cho đến bây giờ là buổi lúc chuông hôm nay thì thực sự là cũng là rất là phấn khởi. Là về nếu nói về đại hồng chung thì quả chuông này cũng là xếp vào có số của Việt Nam mình. Thế là từ nay, trên miền quê Thanh Hà trù phú với những vườn vải nặng trĩu, nằm lắng mình bên con sông Thái Bình quanh năm nước chảy êm đềm này, tiếng đại hồng chung sẽ ngân vang mỗi sáng sớm cũng như lúc chiều hôm, đem đến tiếng chuông lấp cả tiếng trần, đem tiếng giác hòa vào tiếng vọng. Tất cả tiếng là tiếng hồng chung thấu triệt, tất cả thanh là thanh diệu pháp chiều âm. Và rồi, trên quê hương yêu dấu ấy, tiếng chuông sẽ vọng mãi mỗi khi hoài niệm nhớ về quê hương. Quê tôi có gió bốn mùa, có trăng giữa tháng, có chùa quanh năm. Chuông hôm gió sớm trăng rằm, chỉ thanh đạm thế, âm thầm thế thôi.